Trong mắt sếp, sự im lặng của bạn được hiểu là sự hài lòng. Trong các cuộc họp kín, người ta không chọn người có năng suất cao nhất, họ chọn người có câu chuyện ấn tượng nhất. Bạn làm việc chăm chỉ nhưng không tạo ra câu chuyện nào. Và điểm mù nghề nghiệp chính là bạn trở thành người khó thay thế. Các nghịch lý khó hiểu này nhưng lại chứng minh là đúng trong thực tế. Video này sẽ phơi bày nhiều sự thật chưa bao giờ được kể. Tôi tin rằng các vấn đề của bạn sẽ được làm sáng tỏ trong toàn bộ video này. Bắt đầu nhé! Có một nghịch lý rất nhiều người gặp phải. Trong công việc, bạn rất giỏi, bạn đi làm đúng giờ, bạn hoàn thành công việc đúng hạn, bạn giải quyết vấn đề trong lặng lẽ. Sếp bắt đầu tin tưởng bạn, đồng nghiệp bắt đầu trông chờ vào bạn khi cần giúp đỡ. Bạn bắt đầu tạo ra giá trị và bạn nghĩ đó là sự tiến bộ. Nhưng không phải vậy. Thực ra, bạn đang tự xây cho mình một cái bẫy. Một cái bẫy không lấy tiền của bạn. Nó lấy đi 5 tháng của bạn. Thậm chí vô tình đào hố chôn sự nghiệp của mình mà không hề hay biết. Tôi sẽ phân tích ở lát cắt này. Nói rõ thế này, giỏi công việc đương nhiên là điều quan trọng. Thuở nhỏ, bạn luôn được bố mẹ chỉ bảo rằng chăm chỉ là sẽ thành công. Tôi sẽ chỉ ra cho bạn đây là một ngụy biện. Nó chỉ đúng khi bạn được đặt trong một môi trường mọi thứ đã bày sẵn. Vậy sai lầm ở đây là gì? Chắc chắn bạn nghĩ đó là toàn bộ chiến lược đúng đắn. Có thể nhiều người không đồng ý với quan điểm của bạn. Nhưng bạn không sai. Cơ chế của nó như thế này. Khi bạn giỏi, bạn trở nên có giá trị. Nhưng là giá trị theo một cách rất cụ thể. Bạn là người luôn hoàn thành công việc. Bạn tự chủ trong công việc. Bạn không cần quản lý sát sao. Nói đúng ra, bạn không làm mất thời gian của sếp. Sếp không bận tâm giám sát bạn theo cách micromanagement. Những người khác cũng cảm thấy thoải mái hơn khi bạn ít làm phiền họ. Thoạt nghe thì đó là lộ trình rất hoàn hảo. Nhưng đây mới là mấu chốt của vấn đề. Bạn trở thành người khó thay thế. Công ty sẵn sàng trả tiền để giữ bạn. Nhưng họ không muốn trả một cái giá để thay thế bạn. Bạn hiểu ý tôi chứ? Vì nếu sếp thăng chức cho bạn, doanh nghiệp cũng phải có phương án tìm người thay thế cho cái chức đó. Việc này nếu có sẽ chỉ diễn ra trong âm thầm, nhưng rất khó vì nó tạo ra rủi ro, nó tạo ra khoảng trống. Sếp cảm thấy ôm thêm việc. Sếp không phải là người xấu đâu các bạn ạ. Họ không tránh thăng chức cho bạn vì ác ý đâu. Họ tránh vì việc thay thế bạn rất đau đầu. Và nếu người mới làm không tốt, điều đó ảnh hưởng xấu đến họ. Vì vậy, giữ bạn ở vị trí hiện tại là lựa chọn an toàn hơn. Từ góc nhìn của bạn, mọi thứ rất khó hiểu. Bạn làm đúng mọi thứ họ yêu cầu. Bạn tạo ra kết quả. Bạn giảm tải công việc cho họ. Nhưng chớ trêu thay, đó lại chính là vấn đề. Vậy chuyện gì xảy ra tiếp theo? Họ giữ bạn ở vị trí hiện tại, nhưng giao cho bạn nhiều trách nhiệm hơn. Họ giao những vấn đề khó hơn. Họ khen bạn làm tốt, nhưng không thăng chức cho bạn. Họ không đưa bạn lên vị trí cao hơn, chỉ đơn giản làm cho công việc hiện tại của bạn ngày càng to hơn. Bạn trở thành người chịu trách nhiệm báo cáo hàng tháng. Hệ thống gặp sự cố, mọi người tìm đến bạn. Bạn chính là người sửa chữa. Rồi sếp bảo bạn đào tạo nhân viên mới. Và giờ bạn kiêm thêm vai trò người huấn luyện. Bạn nhiệt tình đến mức không nhận ra âm mưu của sếp.
Đột nhiên công việc của bạn thành 2 việc mà không cái nào là thăng chức cả. Vì bạn không than phiền khi được giao việc nên họ giao bạn những account lộn xộn. Mặc dù bạn chẳng phải là account manager, và giờ bạn trở thành chuyên gia xử lý mớ hỗn độn, đồng nghĩa với trách nhiệm chữa cháy của bạn ngày một cao hơn. Hãy để lại bình luận bên dưới video nếu bạn cũng gặp tình huống này nha. Đây chính là điểm mù của sự nghiệp mà không ai nói với bạn. Khi bạn quá giỏi trong công việc, bạn bắt đầu ngừng học. Không phải vì bạn lười đâu, không phải vì bạn bất mãn. Bạn hiểu hệ thống chứ? Bạn biết các lối đi tắt chứ? Bạn biết cách hoàn thành việc mà không cần suy nghĩ nhiều. Cảm giác đó giống như là tôi đã trở thành bậc thầy rồi. Nhưng không phải. Đó là lặp lại. Bạn được thưởng vì tốc độ làm việc, không phải vì phạm vi kỹ năng. Mà lặp lại thì không giúp bạn phát triển. Nó chỉ khiến bạn nhanh hơn ở cùng một việc. Một năm sau, bạn giỏi hơn ở công việc hiện tại, nhưng bạn không sẵn sàng cho công việc cao hơn. Nhưng kỹ năng giúp bạn giỏi ở thời hiện tại là các kỹ năng thực chiến, tốc độ hoàn thành, hiểu quy trình của tổ chức và đạt được niềm tin từ sếp do là có thâm niên công tác. Nhưng kỹ năng của level tiếp theo là: 1. Tư duy chiến lược. 2. Kỹ năng ủy quyền. 3. Khả năng xử lý các tình huống không rõ ràng. Và công ty không đào tạo bạn những thứ đó. Họ nghĩ khi bạn được thăng chức thì bạn sẽ tự học. Nhưng họ sẽ không thăng chức cho đến khi bạn chứng minh được điều đó. Đó cũng chính là nghịch lý con gà và quả trứng, cái nào có trước. Điều này thể hiện rõ trong performance review. Bạn được đánh giá đạt kỳ vọng, được khen là có trách nhiệm. Nhưng không ai nói bạn đã sẵn sàng cho vai trò tiếp theo. Vì không ai đánh giá bạn theo tiêu chí đó. Và khi có vị trí trống, họ sẽ không chọn bạn đâu. Không phải vì bạn kém, mà vì trên giấy tờ trình sếp cho thấy bạn chưa sẵn sàng. Họ chọn người dựa trên rủi ro của vai trò mới, không phải năng suất của vai trò cũ. Và bạn dành toàn bộ thời gian để giỏi ở một cái nào đó, chứ không phải thứ mà vai trò mới sẽ cần. Đây là phần ngầm của tảng băng mà ít ai nói đến. Giỏi ở vị trí hiện tại có thể chính là thứ kìm hãm sự phát triển của bạn. Nó giữ bạn ở nguyên đó. Và bạn càng ở lâu, càng khó rời đi. Vì bạn trở thành người biết mọi thứ, là bộ nhớ sống của công ty. Bạn là người mà ai cũng tìm đến khi có sự cố. Và điều đó khiến bạn cảm thấy mình quan trọng. Nó giống như sự ổn định công việc. Nhưng không phải vậy. Đó không phải là vùng an toàn. Đó chính là quán tính. Bạn có thể hiểu đó là sự trì trệ hay lối mòn tư duy cũng đều đúng. Đây là trạng thái bạn cảm thấy mắc kẹt tại một vị trí quá lâu. Và đây là điều khiến nó tệ hơn. Khi bạn quá giỏi một việc, mọi người bắt đầu gắn bạn với chính công việc đó. Họ không thể tưởng tượng một ngày nào đó bạn làm việc khác. Đây chính là cách các tổ chức gắn nhãn cho nhân viên của mình. Không chính thức, không bằng văn bản, chỉ là truyền miệng. Ví dụ, họ gắn nhãn cho bạn là người giỏi chữa cháy mỗi khi dự án cháy. Và khi nhãn đó dính vào, đó là điều duy nhất người ta nhớ về bạn.
trở thành người được chọn mặt gửi vàng chính là một sự ghi nhận thực lực. Nhưng lâu dần, người được chọn mặt gửi vàng lại trở thành không thể làm việc khác. Bạn ở càng lâu, càng có nhiều bằng chứng củng cố cái nhãn đó. Và tổ chức doanh nghiệp của bạn coi thâm niên là sự xác nhận, chứ không phải thứ cần thay đổi. Bạn không còn là người có tiềm năng. Bạn chỉ là người xử lý một việc cụ thể đó. Và khi họ đã nhìn bạn như vậy, rất khó để thay đổi suy nghĩ của họ. Đó là lý do nhiều người phải rời công ty để phát triển. Không phải vì công ty tệ đâu, mà vì công ty đã định nghĩa bạn là ai rồi. Và đôi khi, cách duy nhất để trở thành con người mới là đến nơi không ai biết bạn. Và đây là điều khiến bạn cảm thấy bất công. Bạn đã làm mọi thứ rất đúng. Bạn làm việc chăm chỉ, bạn có trách nhiệm, ai cũng tin tưởng bạn. Bạn cũng không phàn nàn kêu ca. Nhưng chớ trêu thay, đó lại là vấn đề. Vậy tại sao bạn làm đúng mọi thứ mà vẫn không tiến lên? Vì bạn quá dễ quản. Bạn không tạo ra cảm giác cấp bách. Bạn không khiến ai lo lắng rằng bạn có thể rời đi. Tôi không nói bạn cần trở nên khó chịu hoặc khó tính hơn nữa. Nhưng việc quá ít đòi hỏi khiến bạn dễ bị bỏ qua. Đây là thực tế. Quản lý trực tiếp thấy công việc của bạn, nhưng sếp của sếp bạn thì không. Và người ở cấp cao hơn nữa thì chắc chắn không. Trong khi đó, họ mới là người quyết định sự nghiệp của bạn. Quyết định thăng chức không diễn ra trong buổi performance review, mà trong các buổi hoạch định nhân sự và trao đổi cấp cao. Và cả những cuộc nói chuyện hành lang về việc ai đã sẵn sàng. Và ở đó, người ra quyết định dựa vào câu chuyện, không phải dữ liệu. Họ không nhìn vào số liệu. Họ không nhìn vào tỷ lệ hoàn thành công việc của bạn. Họ nghĩ xem ai xuất hiện trong đầu khi nói về vị trí tiếp theo. Dữ liệu cho họ biết bạn giỏi. Nhưng chính câu chuyện mới cho họ biết bạn đã sẵn sàng hay chưa. Tôi xin nhắc lại, đó chính là câu chuyện. Và nếu không ai kể câu chuyện của bạn, thì bạn không có câu chuyện. Nếu không ai nhắc đến bạn, bạn không tồn tại trong cuộc chơi đó. Có thể giải thích theo một lát cắt khác như thế này. Sự im lặng bị hiểu nhầm là hài lòng. Nếu bạn không muốn nói bạn muốn gì, lãnh đạo sẽ nghĩ bạn hài lòng với vị trí hiện tại. Và nếu họ nghĩ bạn hài lòng, không có lý do gì để thay đổi bạn. Nếu bạn chỉ cúi đầu làm tốt việc và luôn đáng tin cậy như cách bạn cống hiến, bạn đang chơi một trò chơi mà luật ở cấp cao hoàn toàn khác. Những người được thăng chức thường không phải người giỏi nhất công việc. Họ là những người khiến bản thân trở nên được nhìn thấy. Họ là người nói về công việc của mình. Họ xây dựng mối quan hệ ngoài đội nhóm. Họ không chỉ làm tốt công việc. Họ đảm bảo mọi người biết rằng họ đang làm tốt. Điều đó không phải là khoe khoang, mà là tạo sự hiện diện. Người thăng tiến thường làm điều mà đa số né tránh. Họ chủ động yêu cầu. Họ nói rõ họ muốn gì. Họ không chờ được ghi nhận. Không phải gây drama hay khó chịu gì cả, mà là sự rõ ràng rằng họ sẽ phát triển, có hoặc không có vị trí này. Điều đó khiến lãnh đạo nhìn họ khác đi, khiến họ trở thành ưu tiên, và có rủi ro nếu không có họ. Nghe thì có vẻ hoài nghi, nhưng đó là cách tổ chức vận hành. Con người phản ứng với những gì trước mắt.
Và nếu bạn giỏi một cách âm thầm, bạn không nằm trong tầm nhìn của họ. Bạn nằm ngoài radar của chiến lược tăng trưởng. Vậy bài học là gì? Giỏi chuyên môn là cần thiết, nhưng chưa đủ. Người khác hơn bạn ở chỗ họ giỏi trong cách nói về công việc của họ. Họ giỏi trong việc thể hiện mục tiêu. Họ giỏi tạo sự hiện diện và sẵn sàng kém giỏi hơn ở việc hiện tại để học việc tiếp theo. Không phải lười, mà là phân bổ lại. Vì giỏi mãi một thứ không giúp bạn phát triển, chỉ là cách mắc kẹt chậm hơn. Bạn sẽ cần thời gian để hiểu và kiểm chứng những gì tôi nói. Năng lực không phải là chiến lược, nó chỉ là nền tảng. Chiến lược là những gì bạn làm sau khi đã đủ năng lực. Năng lực giúp bạn bước vào căn phòng. Nó mang lại sự tôn trọng, nó mang lại sự ổn định, nhưng không giúp bạn tiến lên. Và đa số không bao giờ nghĩ đến điều này. Họ chỉ tiếp tục giỏi hơn ở thứ họ đang làm. Và tự hỏi, vì sao không có gì thay đổi? Cái bẫy không phải là bạn kém. Cái bẫy là bạn quá giỏi ở một công việc không dẫn đến đâu. Đây là thứ sai lầm diễn ra âm thầm. Bạn đang tối ưu sai luồng. Bạn tối ưu để giỏi việc hiện tại thay vì sẵn sàng cho việc bạn muốn. Và khi bạn nhận ra, bạn đã dành nhiều năm để giỏi xuất sắc một thứ không giúp bạn tiến lên. Nhưng năm tháng trôi qua bạn không thể lấy lại. Không phải vì bạn thất bại, mà vì bạn thành công sai cấp độ. Sự thoải mái khi giỏi một thứ là có thật. Sự công nhận khiến bạn thấy dễ chịu. Sự ổn định tạo cảm giác an toàn. Nhưng sự thoải mái và sự tiến bộ không giống nhau. Và hầu hết mọi người chọn sự thoải mái mà không nhận ra. Họ nghĩ mình đang xây dựng sự nghiệp. Nhưng thực ra, họ đang xây một nơi rất thoải mái để đứng yên. Đó chính là cái bẫy. Thế còn ở góc nhìn của bạn, có một câu nói vui thế này: ước mơ mà không phấn đấu sẽ trở thành hư cấu. Và thế là bạn lao vào làm việc cực kỳ chăm chỉ. Nhưng ở lát cắt của sếp thì lại khác. Thái độ hơn trình độ. Biết điều hơn là biết nhiều. Ở đây có một sự khác biệt giữa kỹ năng thực thi và kỹ năng thăng tiến. Việc giỏi chuyên môn hay nắm vững quy trình không có nghĩa là bạn giỏi chiến lược hay là giỏi về xử lý khủng hoảng. Có một định kiến về nỗ lực như thế này: sếp và các đồng nghiệp không quan tâm bạn nỗ lực ra sao. Họ chỉ quan tâm bạn có giúp họ giải quyết được vấn đề của họ không. Nhưng vấn đề của họ, bạn có biết không? Thời đại ngày nay không còn kiểu tư duy ai giỏi hơn ai, mà là tư duy ai cần ai. Bài học tiếp theo là gì? Bạn cần 3 thứ. Thứ nhất là tầm nhìn. Thứ hai là năng lực truyền thông. Thứ ba là chiến lược nghề nghiệp. Và đôi khi bạn phải bớt hoàn hảo ở việc hiện tại để học việc tiếp theo. Nếu không, bạn sẽ rất giỏi ở một công việc không đưa bạn đi đến đâu cả. Phần kết của video ngày hôm nay: đừng chăm chỉ mù quáng. Hãy phát triển sự nghiệp thông minh. Đừng đi làm chỉ để kiếm tiền. Hãy làm sao cho mình đáng tiền. Bạn càng làm việc chăm chỉ, kỳ vọng của bạn càng cao. Bạn càng ám ảnh bởi thành công và xem một thất bại nhỏ cũng là một thất bại lớn. Và để vượt qua cái bẫy kinh nghiệm này, tôi có một lời khuyên như thế này: nếu chuyên môn quá hẹp, bạn cần tự tạo ra một số ngoại lực.
Thứ nhất, tạo ra những cú hích nhỏ. Thứ hai, áp dụng tư duy nguyên bản. Đừng nhìn vào chức danh hiện tại. Hãy tự hỏi, nếu hôm nay tôi bắt đầu lại từ đầu với những kỹ năng này, tôi sẽ làm gì? Và thứ ba, không kém phần quan trọng, là mở rộng mạng lưới. Kết nối với những người ngoài lĩnh vực chuyên môn hẹp của bạn. Những góc nhìn mới từ họ chính là lực đẩy giúp bạn thoát khỏi quỹ đạo cũ. Và cuối cùng, một điều trớ trêu là ngay cả khi bạn được thăng chức, bạn cũng có thể vô tình trở thành sếp độc hại mà bạn cũng không hề biết. Vì thế Gen Z Alpha ngày càng thông minh hơn, đặc biệt là khi họ xem xong video này. Cảm ơn bạn đã xem video. Đừng quên nhấn chuông để theo dõi kênh, đồng thời like và chia sẻ để kênh phát triển. Tôi sẽ tiếp tục ra các video về bài học thực tế và các dự đoán xu hướng tương lai. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.